Tập 4. Chương 7, Trái tim trung thành. Khun Win, lại gọi Khun. Win đã nói với Phát Pha là xưng hô sao cho đúng rồi kia mà. Chỉ gọi Win, đúng vậy, gọi Win thôi. Nếu cứ gọi là Khun với Sảnh một cách khách sáo như thế, thì mọi người trên đảo sẽ thắc mắc tại sao chúng ta lại có vẻ xa cách đó. Win, giúp tôi với. Catherine một lần nữa gọi tên mới của Ueyo. Lần gọi này, nàng mới chịu bỏ đi chữ Khun mà mình chưa quen, trong khi Ueyo cũng nỗ lực dùng tên mới để gọi nàng, nhằm làm quen dần. Hai người đã thống nhất với nhau, nếu thay đổi cách xưng hô, những người khác trên đảo sẽ không sinh ra nghi ngờ. Phát Pha muốn Win giúp gì đây? Còn nữa, sao vẫn chưa chịu đi tắm? Win, đi với tôi qua bên này đi. Ueyo mỉm cười, bước theo nàng công chúa cao quý. Khi thấy Catherine vẫy tay gọi mình, cô không khỏi cảm thấy Catherine có phần đáng yêu. Rõ ràng vừa nãy hai người đã bàn bạc, Catherine sẽ đi tắm trước, còn cô phụ trách dọn hành lý và chuẩn bị giường ngủ. Vậy mà chưa đầy 5 phút, Catherine đã quay lại tìm cô giúp đỡ. Sao vậy, trong phòng tắm có vấn đề gì sao? Ueyo bước vào phòng tắm ngoài trời, cẩn thận kiểm tra khắp nơi. Phòng tắm này được dựng bằng tre, mái che phủ cỏ tranh. Dù nằm ngoài trời nhưng vẫn rất kín đáo, không có khe hở. Cô nhìn quanh nhưng chẳng thấy điều gì bất thường hay có bất cứ con vật đáng sợ nào. Mới không hiểu vì sao Catherine lại tỏ ra lo lắng như vậy. Không có gì đặc biệt ở đây cả, hay là gặp vấn đề gì sao? Ueyo thắc mắc, giọng điệu không giấu sự quan tâm, chờ đợi lời giải thích. Ueyo lúc này quay lại nhìn vào mắt Catherine, ánh mắt đầy nghi hoặc vì cô không tài nào đoán được Catherine cần sự giúp đỡ gì từ mình. Không có vấn đề gì trong phòng tắm mà. Tôi phải múc nước từ đây để tắm sao? Đúng vậy, Phát Pha chỉ cần dùng gáo múc nước từ bể chứa là có thể tắm rồi. Win, tôi không thể tắm được. Sao vậy? Lạnh. Ueyo không nhịn được nữa, cố nén tiếng cười khúc khích của mình. Dáng vẻ của công chúa đến từ Madeline bây giờ thật đúng là vô cùng hiếm thấy. Catherine đứng đó, đôi mày nhíu chặt, khuôn mặt đầy vẻ bất lực, thậm chí còn có chút làm nũng, tất cả cũng chỉ vì nàng không chịu nổi cái lạnh của nước. Có lẽ dù trước đây gặp đủ mọi loại khó khăn, nhưng bất cứ nơi nào tạm dừng chân luôn vẫn có bình nước nóng và máy điều hòa tiện nghi. Thật khó vì trên hòn đảo này, mọi thứ đều rất xa vời với công nghệ hiện đại, chỉ có một máy phát điện chạy theo giờ, không có internet, mọi thứ đều rất đơn sơ và nguyên thủy. Có lẽ vì lý do đó, Phai mới đưa họ đến đây để tránh sự truy sát của kẻ thù. Phát Pha ngồi chờ một chút, để Win đi đun nước nóng pha cho Phát Pha tắm. Tôi không muốn làm phiền Win, Win chỉ cần dạy tôi cách làm thôi được rồi. Vậy thì chúng ta cùng làm nhé, nhưng Win không để Phát Pha tự đun nước đâu. Nhỡ bị bỏng thì phải làm sao? Chuyện này cứ để Win lo cho. Vậy tôi phải làm gì? Phát Pha cứ đứng bên cạnh cổ vũ cho Win thôi. Ueyo không giấu được sự chân thành, nói ra một cách tự nhiên. Cô từng nói với Catherine rằng trong thời gian ở đảo, cô muốn sống thật với cảm xúc của chính mình, tạm gác lại những chuẩn mực và quy tắc. Ở đây, cô cũng mong được cảm nhận niềm vui nhỏ bé của cuộc sống và lưu giữ những khoảnh khắc tươi đẹp ấy mãi mãi trong ký ức. Catherine mỉm cười, lặng lẽ theo sau Ueyo, dường như cũng muốn tận hưởng chút đơn giản của sự tự do này. Ngày đầu tiên đến đây, tôi đã làm phiền Win rồi. Không sao, Win rất vui mà. Ueyo chân thành đáp, cô sẵn sàng cùng Catherine đi trên bãi biển yên bình này, cùng tận hưởng làn gió nhẹ của buổi chiều tà. Hòn đảo này thưa thớt dân cư, hoàn toàn khác biệt với những đảo đông đúc khách du lịch. Nơi đây tĩnh lặng, trái ngược hoàn toàn với sự ồn ào của đô thị. Tuy nhiên, giữa khung cảnh yên bình đó, Ueyo có thể nghe thấy rõ một điều, tiếng trái tim cô đang đập. Cô không biết liệu vị công chúa cao quý ấy có nghe thấy nhịp đập vang lên trong lồng ngực mình hay không. Đây là Kahang Tipla, chú thích, đây là một món cà ri cay được làm từ nội tạng cá biển, chủ yếu là cá thô, đặc trưng của miền Nam Thái Lan. Sây to Pat Gong, chú thích, đây là tôm xào đậu sây to, còn được gọi là đậu nổ kết hợp với sốt cay. Và Bai Lieng Pat Cay, chú thích, đây là rau rừng xào trứng, hoặc rau Bai Lieng xào trứng. Phát Pha có quen ăn mấy món Nam Bộ này không? Tôi thích nhất món này. Quả nhiên, Ueyo đoán đúng, Catherine thích nhất món rau rừng xào trứng, vì hương vị của nó nhẹ nhàng, không nồng như cà ri miền Nam. Còn đậu nổ nặng mùi, Catherine chỉ thử một miếng rồi dừng lại, chỉ ăn mỗi tôm. Nhận thấy Catherine thích món đó, Ueyo liền đẩy cả đĩa rau xào đến trước mặt nàng, còn mình thì ăn hai món còn lại. Win không ăn sao? Phát Pha ăn đi, không thì lát nữa lại ăn không đủ no. Các món khác cũng ngon, nhưng tôi ăn không quen cho lắm. Ngày mai tôi sẽ nói với Khun Pha làm thêm vài món từ trứng và các món có hương vị nhẹ nhàng hơn cho Phát Pha. Vậy thì tôi phải cảm ơn Khun Pha rồi, xin lỗi vì đã làm phiền nhiều như vậy. Không biết còn phải ở trên đảo bao lâu nữa, Phát Pha phải ăn nhiều vào, nếu không sẽ gầy đi đấy. Vậy thì chia món tôi thích nhất cho Win nữa nhé. Catherine nhẹ nhàng nói, ánh mắt đầy dịu dàng và quan tâm. Nhìn dáng vẻ ấy, Ueyo cảm thấy trong lòng dâng lên một cảm giác ấm áp. Cô vốn định từ chối nhưng rồi lại nhận ra khoảnh khắc sẻ chia này thật đáng trân trọng. Phát Pha cũng phải ăn thêm nhiều tôm vào nữa, ăn no rồi mới có sức lên kế hoạch cho những chuyện sắp tới. Một bữa tối giản dị, nhưng nhờ sự đồng điệu của hai người đã trở nên đặc biệt hơn. Dù không có khung cảnh xa hoa như trong cung điện,
cũng chẳng phải bữa ăn 5 sao, thậm chí không có ánh nến lãng mạn, mà chỉ có một bộ bàn ghế tre đơn sơ, dưới ánh đèn lồng nhỏ và những bó đuốc bên bãi biển. Cũng đủ để khiến bữa ăn ngập tràn hơi ấm và trở thành kỷ niệm khó quên. Phát Pha, Win đã chuẩn bị giường xong rồi. Cảm ơn Win. Có thể sẽ không được thoải mái cho lắm, nhưng có đệm, nên có lẽ sẽ tốt hơn một chút. Ueyo nhấn vào chiếc đệm mỏng trải trên giường tre. Bức tường và chiếc giường đều được làm từ tre, dù không có điều hòa hay thiết bị hiện đại nào, nhưng gió biển thổi qua khung cửa sổ mở rộng cũng mang lại cảm giác mát mẻ, xua tan cái nóng oi bức trên hòn đảo rồi. Phát Pha thử nằm xuống đi, Win sẽ giúp mắc màn. Còn Win thì sao? Win hả, có vấn đề gì sao? Win sẽ ngủ ở đâu? Catherine hỏi đầy quan tâm. Nằm trên chiếc giường tre hoàn toàn khác xa nơi mình từng sống, nàng dõi theo Ueyo đang bận rộn buộc chặt màn, cẩn thận tránh để muỗi quấy rầy vào ban đêm. Tôi chắc sẽ ngủ ở góc này, hoặc ngồi tạm trên ghế chợp mắt một chút. Phát Pha mệt rồi thì mau ngủ đi, đừng lo cho tôi. Làm sao tôi có thể không lo cho Win chứ? Giọng nói của Catherine dịu dàng nhưng kiên quyết, mang theo chút trách móc. Đôi mắt nàng nhìn thẳng vào Ueyo, sự quan tâm đong đầy đó, khiến Ueyo nhất thời không biết nên phản ứng ra sao. Trong ngôi nhà tre đơn sơ, gió biển thổi nhẹ nhẹ, như thể mọi thứ đều ngưng động trong khoảnh khắc ấy giữa họ. Không có âm thanh đáp lại. Là tôi khiến Win gặp phiền phức. Đừng nghĩ nhiều mà, Win đã nói rồi, Win làm điều này là hoàn toàn tự nguyện. Dù phải đối mặt với bao hiểm nguy, Ueyo vẫn chấp nhận tất cả, miễn sao có thể bảo vệ Catherine Blue Delena an toàn. Cô sẵn lòng gánh chịu mọi khó khăn cho đến khi công chúa tìm được cơ hội trở về ngai vàng ở Medellin. Khi đó, nhiệm vụ hộ vệ tạm thời của cô cũng sẽ kết thúc. Tôi không thể thoải mái một mình tận hưởng trong khi để Win chịu khổ như vậy được. Phát Pha muốn làm gì? Win qua đây ngủ cùng tôi đi. Nhưng, Ueyo ngỡ ngàng, hoàn toàn không biết phải làm gì. Nhìn công chúa tự nhiên mời mình ngủ chung trên cùng một chiếc giường mà chẳng màng đến khoảng cách địa vị, khiến cô càng lúng túng và bất an. Cô không biết nên lấy lý do gì để từ chối, cũng lo sợ nếu đồng ý thì sẽ tỏ ra thiếu chừng mực. Tôi cho phép, nếu Win ngủ bên ngoài cả đêm, sẽ bị muỗi hút cạn máu mất. Nhưng như vậy không phù hợp, Blue biết rõ thân phận của mình, và tôi cũng biết rõ vị trí của mình mà. Tôi hiểu, nhưng ở đây tôi là Phát Pha, không phải Blue, cũng không phải công chúa từ một vương quốc cao quý nào cả. Win chẳng phải đã nói muốn là chính mình sao? Hay Win đã quên rồi? Không, tôi không quên những gì chúng ta nói lúc hoàng hôn. Ở đây, tôi coi Win là người bạn thân nhất của tôi. Ueyo rất muốn tìm lý do để đáp lại, muốn nói cô chưa từng chỉ mong muốn làm bạn với Catherine. Cô không giống Tipperfa hay Chonlada, những người chỉ hài lòng với việc trở thành bạn mới của công chúa. Cô không dám thổ lộ điều cô thực sự mong muốn là trở thành người quan trọng trên cả mức bạn bè. Khát khao ấy quá rõ ràng, thậm chí táo bạo đến mức cô chỉ có thể chôn chặt trong trái tim, để nó vang vọng trong lồng ngực mà không dám cho ai hay biết. Ánh mắt cô đổ dồn vào công chúa. Khoảnh khắc ấy vừa khiến trái tim cô nhói đau lại vừa ấm áp, làm nhịp đập trái tim vang lên như trống rồn trong ngôi nhà tre yên tĩnh. Tôi muốn nghỉ ngơi rồi. Nói xong, Catherine nằm xuống, duỗi thẳng người trên đệm, đồng thời chừa một chỗ trống trong màn cho Ueyo. Còn Ueyo thì lóng ngóng, không biết nên làm thế nào, cuối cùng đành vụng về chui vào trong màn, ngồi khoanh chân ở phía bên kia, ánh mắt phức tạp nhìn công chúa mà không dám nằm xuống. Win ngồi ngủ được sao? Không được, đến giờ ngủ, thì phải nằm xuống ngủ. Nghe thấy Catherine kiên quyết bác bỏ, Ueyo không còn cách nào khác, đành chậm rãi điều chỉnh tư thế rồi căng thẳng nằm xuống. Dù công chúa đã nói rõ trên hòn đảo này không có sự phân biệt quý tộc hay thường dân, chỉ có Phát Pha và Win, ai cũng bình đẳng, nhưng cô vẫn cảm thấy rối bời. Thậm chí đến từng hơi thở cũng trở nên dè dặt. Phát Pha, mơ đẹp, tôi không muốn mơ. Vậy thì hy vọng Phát Pha ngủ ngon, không mộng mị. Win cũng vậy. Ueyo nhìn công chúa khẽ nói rồi nhắm mắt, dần chìm vào giấc ngủ. Còn Ueyo vẫn cứ nằm đó, cơ thể cứng đờ, tâm trí rối bời. Một lúc lâu sau, cô mới khẽ cựa mình, nghiêng đầu nhìn về phía Catherine. Khoảng cách giữa họ chỉ một cánh tay. Dù công chúa đã say giấc, nhưng vẻ đẹp cao quý và dịu dàng ấy vẫn khiến lòng cô dao động không yên. Dù Catherine là Blue hay Phát Pha, chỉ cần có nàng bên cạnh, thì với Ueyo, mỗi ngày đều như một giấc mơ đẹp. Mỗi buổi sáng được nhìn thấy công chúa thôi đã là khoảnh khắc hạnh phúc nhất trong ngày của cô rồi. Cho đến khi màn đêm buông xuống, cô sẽ là người cuối cùng nói lời chúc ngủ ngon với công chúa. Ueyo nhẹ nhàng nhắm mắt lại, cố gắng xoa dịu suy nghĩ trong lòng. Nhưng khi cô dần thiếp đi, đã không hề hay biết rằng Catherine, người cô tưởng đã say giấc, bất chợt mở mắt, lặng lẽ nhìn cô trong bóng tối, ánh mắt dịu dàng chứa đựng những cảm xúc khó nói thành lời. Không có tiếng nói của ai cả. Catherine cảm thấy tình trạng hiện tại thật vừa vặn, sự yên bình và mãn nguyện này đủ để bù đắp cho những hiểm nguy và khó khăn mà nàng trải qua trước đây. Dù đã nhiều lần rơi vào tình thế nguy hiểm, thậm chí đối mặt với cái chết, từng bị quân phản loạn áp chế, nhưng sự đơn giản và an yên hiện tại chính là niềm an ủi lớn nhất đối với nàng. Nếu mọi thứ bây giờ đã đủ tốt rồi, thì chẳng cần phải mong ước thêm gì nữa, thậm chí cả những giấc mơ đẹp cũng không cần thiết. Phát Pha, thức rồi sao? Tôi còn tưởng Win đi đâu mất rồi. Xin lỗi, Win đã không gọi Phát Pha dậy. Win vừa ra ngoài nói chuyện với Bua một chút, cô ấy mang bữa sáng đến. Ueyo giải thích lý do vì sao cô không có mặt trong phòng.
Nhận thấy Catherine hơi căng thẳng khi vừa thức dậy, liền vội trấn an. Thật ra, cô chỉ dậy sớm hơn công chúa một chút, ra ngoài vận động giãn cơ vì đêm qua ngủ quá gò bó, thì tình cờ gặp Bua mang bữa sáng đến. Chào buổi sáng, Khun Phát Pha. Em là Bua, con gái của ba Bun Song và mẹ Pha Ca. Rất vui được gặp, Khun Bua. Trời đất, cứ gọi em là Bua thôi, không cần khách sáo thêm, Khun, làm gì đâu. Nghe mấy lời văn vẻ kiểu thành phố mà nổi hết cả da gà. Dù sao cũng cảm ơn Nong Bua rất nhiều. Sau khi ăn xong, tôi sẽ rửa bát và mang trả lại nhà em. Chị Win, không cần vất vả đâu, cứ để đó Bua lo cho. Chị ăn xong thì gọi Bua nhé. Nếu cần gì cứ nói với Bua, hoặc chỉ đơn giản muốn gặp Bua thôi cũng được ạ. Nếu là chị Win, Bua lúc nào cũng rảnh hết. Ở đây, hãy nhớ đến tìm Bua đầu tiên nha. Bua nói một cách vui vẻ và tinh nghịch, riêng Ueyo thì chỉ có thể cười gượng bất lực. Khi quay sang nhìn Catherine, ánh mắt cô vẫn đầy sự dịu dàng và quan tâm. Sĩ quan cảnh sát Ueyo nở một nụ cười ngượng ngùng, rõ ràng không biết phải làm sao trước sự nhiệt tình của con gái trưởng làng Bua. Cô thề rằng bản thân chưa làm gì cả, thậm chí chẳng cố tình tỏ ra quyến rũ, vậy mà Bua vừa gặp đã tự động thân thiết, bắt tay, khoác vai mà không hề ngại ngần. Như thể xây hẳn một cây cầu, mời cô bước qua mà cô không cách nào từ chối vậy. Phát Pha đi đâu vậy, không ăn sáng sao? Bua, tôi đi trước nhé. Chị Win, tối nay đừng quên đến nhà em nha. Tôi sẽ xem rồi báo cho em sau. Ueyo vội kết thúc cuộc trò chuyện trông có phần căng thẳng. Nhưng Catherine lại càng rời đi nhanh hơn, bước chân gấp gáp khiến Ueyo suýt không theo kịp. Cô phải tăng tốc để đuổi theo, cuối cùng bắt gặp Catherine khi nàng công chúa ấy đang chuẩn bị rửa mặt và thay quần áo. Phát Pha định tắm sao? Win nghĩ tôi đang làm gì? Vậy đợi chút nhé, tôi đi đun nước nóng cho Phát Pha. Không cần, sáng nay tôi không muốn tắm nước nóng. Sao vậy? Hôm qua Phát Pha còn bảo nước lạnh không thể tắm mà. Bây giờ tôi thấy nóng, muốn tắm nước lạnh. Dầm. Catherine đóng mạnh cửa phòng tắm, mang theo chút cảm xúc bực dọc, kết thúc cuộc trò chuyện một cách dứt khoát. Nàng không muốn phí thời gian giải thích nữa, nhưng ngay khoảnh khắc cánh cửa đóng lại, nàng vẫn kịp nhìn thấy vẻ bối rối của Ueyo, trông như chẳng hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Catherine bất giác thở dài, tự hỏi về những hành vi kỳ lạ gần đây của chính mình. Mình rốt cuộc bị làm sao thế này? Bữa tiệc chào mừng tối nay là tổ chức cho tôi và Win sao? Khun Bun Song vừa bảo Bua đi mời Win và Phát Pha tối nay đến nhà dùng cơm. Theo lễ nghi, tôi có nên đi không? Tùy Phát Pha thôi, nếu Phát Pha không muốn đi, tôi sẽ tìm lý do từ chối. Vậy nếu tôi không đi, Win sẽ không cảm thấy tiếc chứ? Khi bị hỏi đến, Ueyo lập tức lắc đầu. Cô hoàn toàn không cảm thấy bỏ qua cơ hội đến nhà Khun Bun Song ăn tối là đáng tiếc. Ngược lại, cô nghĩ rằng được như tối qua, cùng Catherine ăn một bữa tối giản dị trong căn nhà nhỏ, hay như sáng nay cùng nhau ăn sáng trong yên tĩnh, đã là sự lựa chọn tốt nhất rồi. Không thấy tiếc, mà tại sao phải tiếc? Nếu tôi không đi, Win sẽ không được gặp. Thôi, tôi quyết định đi. Được rồi, nếu Phát Pha đồng ý, vậy tối nay chúng ta sẽ đến nhà Khun Bun Song dự tiệc. Catherine khẽ gật đầu, quyết định không đề cập đến câu suýt chút nữa bật ra khỏi miệng. Dẫu sao, chuyện này cũng không liên quan gì đến nàng, cũng chẳng có ý nghĩa gì quan trọng vì chỉ là quyết định cá nhân của Ueyo. Với tư cách khách mời, Catherine chấp nhận lời mời như một cách thể hiện sự lịch sự và cảm ơn người dân trên hòn đảo vì lòng hiếu khách. Khi biết Catherine đồng ý tham dự bữa tiệc, Ueyo đã nở một nụ cười rạng rỡ, vui sướng đến nỗi không thể kiềm chế. Win, tôi vừa lục tủ nhưng không tìm thấy bộ đồ đẹp nào phù hợp để dự tiệc cả. Phát Pha mặc gì cũng đẹp mà. Nhưng tôi cần tôn trọng gia chủ của buổi tiệc. Vậy chờ một chút, hôm qua Khun Pha Ca có mang đến một số bộ quần áo bà ấy từng mặc thời còn trẻ. Bà ấy nói nếu Phát Pha mặc vừa thì cứ giữ lấy. Xem này, trang phục rất đẹp, cực kỳ hợp với Phát Pha luôn đó. Đây là, gì thế? Cái này gọi là xà rông. Catherine nhận lấy mảnh vải mà Ueyo gọi là xà rông, ánh mắt đầy tò mò quan sát. Dù đã biết tên gọi của trang phục này, nhưng nàng không chắc phải mặc nó như thế nào và liệu có nên mặc giống như những người dân trên đảo ngày hôm qua hay không. Phát Pha thử phối xà rông với chiếc áo trắng này xem, chắc chắn sẽ rất hợp và thoải mái đó. Win mặc thử cho tôi xem trước đi, rồi tôi sẽ học theo. Cũng đúng, Phát Pha chắc chưa biết cách mặc xà rông. Nào, để tôi chỉ cho Phát Pha cách buộc, cứ làm theo tôi nhé. Khó quá, tôi hơi rối rồi. Không khó đâu, làm lại nào, cứ làm theo Win, buộc như thế này. Ueyo mỉm cười, kiên nhẫn chỉ dẫn Catherine, đồng thời bị vẻ đáng yêu của nàng công chúa trong vai trò Phát Pha làm cho rung động. Một công chúa cao quý giờ đây lại đang tập mặc trang phục truyền thống trên một hòn đảo ven biển, sự đối lập này thật khó cưỡng lại. Là người thừa kế vương vị thứ nhất của Madeline, Catherine lẽ ra không bao giờ có mối liên hệ với cuộc sống giản dị như thế này, nhưng khoảnh khắc ngay trước mắt lại ấm áp và chân thực vô cùng. Ueyo mong muốn lưu giữ những khoảnh khắc hạnh phúc đang từng ngày nảy nở. Có lẽ, khi cả hai buộc phải bước trên những con đường khác nhau, những ký ức tươi đẹp ấy sẽ trở thành kho báu quý giá nhất trong lòng cô. Dù chỉ là một góc nhỏ, cô vẫn hy vọng bản thân có thể tồn tại trong trái tim của Catherine. Cho dù khoảng cách có xa xôi đến mấy, cô vẫn khao khát chạm tới. Phát Pha chuẩn bị xong chưa? Sắp xong rồi. Nghe thấy giọng nói dịu dàng phía sau cánh cửa,
Ueyo đứng dậy đầy phấn khích, khuôn mặt hiện rõ vẻ mong chờ. Cô đã sẵn sàng trong trang phục thoải mái, bên trong là áo thun 3 lỗ bó sát, bên ngoài khoác hờ một chiếc áo sơ mi Hawaii không cài khuy, kết hợp với quần sót đi biển. Trông rất năng động và tươi tắn. Tối nay, họ sẽ cùng nhau đến nhà Khun Bunsong dự buổi tiệc chào mừng đơn giản nhưng đặc biệt. Chà, biết ngay bộ này chắc chắn rất hợp với Phát Pha mà. Phát Pha trông rất xinh khi mặc nó đấy. Uyên nói thật sao? Tất nhiên là thật rồi. Người đẹp thì mặc gì cũng đẹp. Như người ta thường hay nói, cái mặc áo đẹp thì treo gì cũng đẹp. Cảm ơn Uyên. Catherine mỉm cười, cảm thấy vui vẻ trước lời khen chân thành của Ueyo. Đây là lần đầu tiên trong đời nàng mặc sarong kết hợp với áo trắng, phía trước áo thắt một chiếc nơ nhỏ, tay áo hơi phồng nhẹ. Trang phục này vừa mới lạ vừa độc đáo với nàng. Nghe nói Khun Rose đã chọn bộ này riêng cho nàng, vì Khun Rose bảo nó khiến nàng trông giống một búp bê dễ thương, dịu dàng nhưng thanh lịch. Trong khi đó, phong cách mà Khun Lada chọn lại hiện đại, thời thượng và có chút tinh nghịch. Vì vậy, tủ quần áo của nàng giờ có đủ mọi loại phong cách đa dạng. Chúng ta đi thôi, Phát Pha. Nghe Ueyo nói đến đây, Catherine khẽ gật đầu. Nụ cười của nàng pha chút nghiêm túc, sẵn sàng cùng Ueyo tham dự buổi tiệc tối nay. Nếu không, Bua lại chạy tới giục lần nữa mất. Bởi lời nói tiếp theo này của Ueyo, mà nụ cười của Catherine dần thu lại. Có lẽ nàng bất chợt nhớ đến cuộc trò chuyện trước đây ở Hua Hin với Khun Lada về sở thích của Ueyo. Mặc dù nàng vẫn luôn nhắc nhở bản thân không nên tò mò hay can thiệp vào vấn đề này. Nhưng lời khen vừa rồi của Ueyo, cùng những lời khen liên tục trước đó, khiến Catherine không khỏi băn khoăn liệu đó có phải chỉ là những lời nói vô tình, hoặc đơn giản chỉ là những lời đường mật của một cảnh sát khéo ăn nói. Ueyo có thể không chỉ dành những lời khen ấy cho riêng nàng, mà có thể khen ngợi bất kỳ người phụ nữ xinh đẹp nào mà cô ấy gặp qua. Chính vì vậy, Catherine tự nhủ rằng không nên quá để tâm đến những lời ngọt ngào của Ueyo, tránh làm bản thân thêm rối bời. Cứ tự nhiên nhé, Khun Win và Khun Phát Pha. Thật ra không chỉ hôm nay, hai người có thể đến nhà tôi dùng bữa bất cứ khi nào vào mỗi tối. Nhà tôi chỉ có 3 người, bao gồm tôi, vợ và con gái thôi. Nên nếu có khách đến dùng bữa cùng, cả nhà sẽ vui và ấm cúng hơn. Chúng tôi rất cảm ơn lòng hiếu khách của Khun Bunsong. Đừng quá khách sáo, Khun Phát Pha. Trên đảo này, chúng tôi sống rất giản dị. Ở đây chỉ có chưa đến 20 hộ gia đình, nên mọi người đều như người trong nhà vậy. Catherine đang thưởng thức bữa tối thịnh soạn tại nhà Khun Bunsong. Bữa ăn rõ ràng phong phú hơn nhiều so với những gì nàng từng dùng trước đó trên đảo. Nghe nói còn có món tráng miệng và đặc sản nữa. Từ lúc nàng nhâm nhi thưởng thức, thì giọng nói của Bua ngồi cạnh Ueyo đã liên tục vang lên rồi, thi thoảng thu hút sự chú ý của Catherine và khiến mọi người không nhịn được cười. Chị Win, đồ ăn hợp khẩu vị chứ? Bữa cơm này là em đã giúp mẹ làm hết sức để đón tiếp chị và Khun Phát Pha đó. Ngon lắm. Bua, bớt khoác lác đi con. Bình thường con có bao giờ sốt sắng như vậy đâu, làm gì có chuyện giúp mẹ nấu ăn. Hôm nay mới lần đầu giúp đã khoe khoang khắp nơi rồi. Mẹ, đừng có bóc trần con trước mặt chị Win như thế chứ. Lỡ bị mất điểm thì sau này con biết bán mình cho ai đây? Phát Pha ăn no chưa? Bình thường tôi không ăn nhiều vào buổi tối. Ueyo nghe vậy liền có chút nghi hoặc, vì tối qua khi ăn cùng Catherine, cô không cảm thấy đối phương ăn ít như vậy. Nhìn Catherine cầm khăn giấy nhẹ nhàng lau môi, dù nàng giải thích rằng thường không ăn nhiều vào buổi tối, nhưng Ueyo vẫn chắc chắn lượng thức ăn hôm nay ít hơn nhiều so với hôm qua. Khun Win, sau bữa ăn cùng tôi đi dạo một chút nhé. Vâng, Khun Bunsong. Là người tinh ý, Ueyo nhanh chóng nhận ra có lẽ Bunsong muốn mượn cớ bữa tối để nói chuyện riêng với cô, có khả năng liên quan đến tin tức mới nhất về phía của Aizima. Dù sao đi nữa, hiện giờ trên đảo này, người duy nhất nắm rõ toàn bộ tình hình chỉ có Bunsong. Trong khi vợ ông là Faka và con gái Bua đều không hay biết gì. Ba định đưa chị Win của con đi đâu vậy? Người lớn có chuyện cần bàn. Bua, con đừng có việc gì cũng xen vào. Phát Pha, chờ Win quay lại nhé. Catherine khẽ gật đầu, dõi theo Ueyo đứng dậy rời đi cùng Bunsong. Khi bóng dáng hai người dần khuất xa, nàng mới quay đầu nhìn sang bên cạnh. Thế nhưng vừa xoay người, nàng đã thấy Bua nhanh chóng chiếm lấy chỗ trống bên cạnh mình, ngồi rất sát, khiến Catherine không kịp phản ứng. Mặc dù Bua rõ ràng nhỏ tuổi hơn nàng, nhưng sự nhanh nhẹn này thật khiến người ta bất ngờ. Khun Phát Pha, chị gái xinh đẹp, có chuyện gì sao? Em có thể hỏi chị một chuyện về chị Win không? Em muốn biết gì? Chị Win đã có người yêu chưa? Hay đã có ai trong lòng chưa? Nếu có, thì em sẽ rút lui, từ bỏ sớm cho bớt đau khổ. Còn nếu chưa, em nhất định sẽ tấn công. Chị Win đúng kiểu hình mẫu lý tưởng của em đó, như duyên trời định đã đưa chị ấy đến hòn đảo này vậy. Sao em không hỏi thẳng Win đi, như thế chẳng phải dễ hơn sao? Vì chị thân với chị Win nhất mà, ai dám trực tiếp hỏi người trong cuộc chuyện này chứ? Tốt nhất là hỏi người thân cận với chị ấy. Sao ạ, chị Win đã có ai trong lòng chưa chị? Catherine cúi đầu suy nghĩ trong chốc lát, rồi đáp nhẹ nhàng. Tôi không biết, Khun Bua, tôi chưa từng hỏi Win những chuyện như vậy, cũng không có lý do gì để hỏi, vì điều đó chẳng liên quan đến tôi. Có chuyện gì vậy, Phát Pha làm sao thế? Khun Win, tôi cũng không biết nữa, tôi chỉ rót cho cô ấy một ly rượu, cô ấy đã thành ra như thế rồi. Khun Faka cho Phát Pha uống rượu thuốc sao ạ?
Chị Win, mẹ em thực sự chỉ cho chị ấy uống một chút thôi. Nhưng vừa uống xong thì chị ấy có vẻ không chịu nổi. Vậy tôi đưa Phát Pha về nghỉ ngơi trước. Để em giúp chị Win. Không cần đâu, Bua. Đây là người của tôi có thể tự chăm sóc được. Ueyo dứt khoát từ chối lời đề nghị của Bua, sau đó đỡ Catherine đứng vững, và rời khỏi đây. Dù bữa tối ở thị trấn vẫn đang tưng bừng náo nhiệt, nhưng trong mắt Ueyo chỉ có công chúa bên cạnh, người vừa uống một chút rượu đã không thể chịu được. Có lẽ vì lo lắng cho tình trạng của Catherine mà Ueyo không còn để tâm đến việc có dùng lời lẽ lịch sự với Bua hay không. Vì bị Ueyo cắt ngang, Bua không đứng dậy giúp đỡ nữa, chỉ có thể trơ mắt nhìn Ueyo một mình dìu Catherine mảnh mai và thanh lịch trở về nơi nghỉ. May mắn là chỗ họ ở cũng không quá xa. Cố thêm chút nữa, sắp về tới nhà rồi. Về đó, Phát Pha sẽ được nghỉ ngơi. Tôi đau đầu quá, muốn nôn. Khôn Blue. Trong lúc cuống quýt, Ueyo đã vô thức gọi tên mà cô luôn cố gắng tránh nhắc trực tiếp. Cô nhanh chóng tiến tới, nhẹ nhàng vỗ vào lưng Catherine để xoa dịu nàng khi tác dụng mạnh của rượu thuốc khiến nàng nôn thốc nôn tháo. Trên đường về, Ueyo không ngừng thắc mắc tại sao Catherine lại đồng ý uống ly rượu thuốc do Khôn Pha mời. Nhưng cô nghĩ sẽ chờ cho đến khi Catherine tỉnh rượu và ổn định hơn mới hỏi cho rõ sự tình. Khôn Ueyo, tôi không ổn rồi. Nôn xong vẫn chưa khá hơn sao? Khôn Blue, nói cho tôi biết cảm giác của người lúc này đi. Khôn Pha bỏ độc vào rượu. Gì cơ? Trong ly rượu có độc, giống loại mà Grace đã dùng. Ueyo trố mắt, cảm thấy khó tin nhưng đồng thời lại mỉm cười bất lực. Cô thầm nghĩ đây là lần đầu tiên mình thấy một Catherine say rượu. Thật may là công chúa này đang say rượu dưới sự chăm sóc của cô, nếu không, chắc chắn Catherine sẽ không muốn ai khác nhìn thấy dáng vẻ ngây ngô đáng yêu như vậy. Khôn Blue thực sự say rồi. Không phải Grace hạ độc, mà là Khôn Pha đã cho Khôn Blue uống rượu thuốc. Đây không phải độc dược đâu, đợi thuốc tan hết, Khôn Blue sẽ ổn hơn thôi. Tôi sắp chết rồi, tôi trúng độc rồi, tôi sẽ chết, Khôn Ueyo, tôi sẽ không thể sống. Tôi sẽ không để Khôn Blue xảy ra chuyện gì đâu, chúng ta đã cùng nhau vượt qua biết bao thử thách rồi. Nếu Khôn Blue không thể sống tiếp, tôi cũng vậy, nhưng nếu có thể sống, thì nhất định phải sống sót cùng nhau. Chúng ta thực sự có thể sống sót sao? Đôi mắt Catherine lúc này ướt át hơn thường ngày, chăm chú nhìn gương mặt Ueyo. Dù đầu óc quay cuồng như bị cơn bão xáo trộn, nhưng giọng nói trầm ấm quen thuộc của Ueyo vẫn có thể kéo nàng trở về thực tại, khiến nàng tập trung lắng nghe. Chắc chắn sẽ sống sót, hoặc nếu đây thật sự là khoảnh khắc cuối cùng như Khôn Blue nghĩ, thì có điều gì Khôn Blue muốn làm nhưng chưa thực hiện được không? Tôi muốn ở lại đây mãi mãi. Nơi mà Catherine muốn mãi mãi ở lại, Ueyo chưa thể kịp xác định rõ ràng, đó là hòn đảo tư nhân này, mảnh đất trước căn nhà nhỏ của họ, hay trong vòng tay mà Catherine đã ngã vào khi mất thăng bằng. Và tất cả cũng chính là câu nói cuối cùng trước khi Catherine để bản thân chìm vào giấc mộng. Nhưng rồi, ai sẽ là người chịu trách nhiệm với trái tim trung thành và tràn đầy tình yêu của Ueyo đây? Chương 8. Công chúa không phải lúc nào cũng sánh đôi cùng hoàng tử. Sau khi chìm sâu vào giấc mộng cho đến khi hài lòng, Catherine, người trúng tác dụng của loại rượu đặc sản trên đảo, cuối cùng cũng tỉnh giấc vào một ngày mới. Sáng sớm, làn gió biển cùng hương vị của đại dương len lỏi qua khung cửa sổ rộng mở, mang đến cảm giác tươi mát và dễ chịu. Bên cửa sổ, Ueyo đang ngồi đó, dựa vào ghế ngủ say. Người đầu tiên Catherine nhìn thấy sau khi tỉnh giấc, cũng là người mang đến cho nàng cảm giác an tâm nhất, chính là Ueyo. Catherine chăm chú nhìn người vẫn đang chìm trong giấc mộng kia. Nhìn tư thế ấy, Ueyo có lẽ sẽ thấy toàn thân ê ẩm vì đau nhức sau khi thức dậy. Dù biết rõ điều đó, nhưng người con gái ấy vẫn nhiều lần bất chấp mệnh lệnh của nàng, kiên quyết không trở về giường nghỉ ngơi mà ở lại bên cạnh nàng. Giờ đây, ở một nơi trú ẩn trên hòn đảo biệt lập này, nàng đã từng bày tỏ rằng họ có thể chia sẻ chỗ nghỉ ngơi, nhưng rõ ràng đối phương không hề tuân theo. Dù rất muốn nhìn thêm một chút nữa, nhưng ánh mắt Catherine lại không tự chủ mà dừng lại ở nơi khác, chính là hơi ấm từ bàn tay đang nắm lấy tay nàng. Bàn tay ấy có chút ẩm ướt vì mồ hôi, Ueyo đang nắm chặt tay nàng. Rốt cuộc ai là người nắm tay ai trước vào tối qua, Catherine không còn nhớ rõ. Bây giờ đã tỉnh, nàng bắt đầu suy nghĩ cách để rời khỏi sự thân mật này một cách tự nhiên nhất, nhưng mới chỉ vừa khẽ cử động, với bản năng nhạy bén và phản ứng nhanh nhạy, Ueyo đã lập tức tỉnh giấc. Khôn Blue tỉnh rồi. Sao lại gọi tôi bằng cái tên đó rồi? À, tôi quên mất, phải gọi là Phát Pha mới đúng. Ueyo lặp lại lời mình vừa nói, như thể đang cố trấn tĩnh bản thân sau giấc ngủ chập chờn. Những náo loạn của nàng công chúa cao quý sau khi say rượu tối qua đã khiến cô hoàn toàn mất phương hướng. Tâm trí cô rối bời, gần như thức trắng cả đêm. Không phải vì cái ôm của Catherine khiến cô hoàn toàn từ bỏ dáng vẻ của một cựu sát thủ tình trường ngày trước, mà bởi câu nói đầy thâm tình ngay từ khoảnh khắc cô chạm mắt với nàng công chúa xinh đẹp ấy, đã không ngừng vang vọng trong tâm trí cô, không cách nào xóa nhòa. Nếu Win đã tỉnh, hãy buông tay tôi ra đi. Xin lỗi, Phát Pha, Win xin lỗi, thật thất lễ quá. Gương mặt xinh đẹp ấy hiện lên vẻ hối lỗi, vội vàng buông tay nàng ra, trông có chút lúng túng. Nhưng Catherine lại không hề trách móc, chỉ lặng lẽ thu tay về, đặt chồng lên nhau một cách thanh tao và điềm tĩnh. Đêm qua đã xảy ra chuyện gì vậy? Tôi về đây bằng cách nào? Phát Pha có còn nhớ gì không? Tôi nhớ loáng thoáng Khôn Pha có mời tôi uống một loại thức uống được cho là đặc sản trên đảo.
Đó cũng chính là khởi đầu cho việc Phát Pha mất ý thức đấy. Ueyo mỉm cười dịu dàng. Tôi quên rất nhiều chuyện là vì loại đồ uống đó sao? Đúng vậy, đó là một loại rượu mạnh tên Nha Đông. Nồng độ cồn rất cao. Nếu tiểu lượng không tốt hoặc không quen uống, chỉ cần một ly thôi cũng đủ làm người ta say gục rồi. Win, tôi thực sự không biết đó là rượu. Nếu biết, tôi tuyệt đối sẽ không uống. Catherine bây giờ mới nhận ra sự náo loạn tối qua của mình, nhưng đã quá muộn để cứu vãn rồi. Lúc này, vị công chúa say rượu đêm qua thật trông giống như một đứa trẻ vừa phạm lỗi, gương mặt đầy vẻ áy náy và bối rối. Nhìn biểu cảm như vậy, dù muốn trách mắng, Ueyo cũng không thể nào mở miệng được. Phát Pha, tôi có thể hỏi một câu không? Tại sao lại chấp nhận uống một thứ nước mà bản thân không biết rõ? Tôi sợ thất lễ, Khôn Pha ca là trưởng bối, nếu tôi từ chối, có khi sẽ khiến bà ấy buồn. Dù sao thì bà ấy cũng đã rất chu đáo chuẩn bị bữa tiệc chào đón chúng ta mà. Không đâu, từ bây giờ, nếu gặp bất kỳ điều gì không chắc chắn hoặc tiềm ẩn rủi ro, nếu Win không có mặt ở đó, Phát Pha nhất định phải học cách từ chối và tự bảo vệ mình. Vậy thì Win luôn ở bên tôi đi. Tôi hiểu, nhưng ý tôi là, nếu một ngày Win không thể ở bên Phát Pha, tôi muốn Win sẽ mãi ở bên tôi. Giống như cách Win đã hứa sẽ luôn bảo vệ tôi. Lời nói này rốt cuộc xuất phát từ tận đáy lòng của công chúa Catherine, hay chỉ là vì nàng chưa hoàn toàn tỉnh táo khỏi tác dụng của rượu thuốc mới trở nên như vậy. Nhưng câu nói buột miệng đó không sao khiến Ueyo, người vừa mới nghỉ ngơi được vài tiếng và vừa ổn định lại cảm xúc, một lần nữa trở nên lúng túng. Từng lời nói, từng cử chỉ của Catherine đều có thể lay động trái tim cô mà không hề thương tiếc dành cho người hộ vệ thấp kém này. Win có thể hứa với tôi không? Tuyệt đối sẽ không bỏ rơi tôi một mình. Win hứa, Win sẽ luôn ở bên Phát Pha, cho đến ngày Phát Pha không còn cần Win nữa. Nếu ngày đó thật sự đến, Ueyo chỉ đơn giản nghĩ dù có ra sao, cô cũng sẽ lặng lẽ rời khỏi cuộc đời của vị công chúa cao quý này mà không gây ra bất cứ phiền nhiễu nào. Cô sẽ không đòi hỏi bất cứ điều gì đáp lại, bởi vì người mà cô dốc lòng bảo vệ chính là người thừa kế vương vị của Madeline. Là một sinh mệnh vô cùng quý giá. Nhưng hiện tại, khi thời gian này vẫn còn là của riêng hai người, khi họ vẫn còn có thể đứng cạnh nhau trong không gian an toàn và tĩnh lặng này, Ueyo quyết định nghe theo trái tim mình, không để nỗi sợ về tương lai chưa biết cản trở. Bởi vì, không ai biết ngày mai sẽ ra sao. Vì vậy, cô sẽ trân trọng ngày hôm nay, khoảnh khắc này, coi từng giây phút bên cạnh Catherine là giây phút cuối cùng, để làm tốt nhất có thể. Kìa, Khôn Phát Pha, chị ở nhà một mình sao? Chị Win đâu rồi ạ? Win đi tắm rồi, Khôn Bua đến đây có chuyện gì không? Mẹ bảo em mang cháo thịt heo nóng qua, nói là giúp giải rượu. Em có làm 2 phần, còn chuẩn bị cho chị Win thêm 1 phần nữa. Cảm ơn em, cứ để đó là được rồi. Khôn Phát Pha cảm thấy đỡ hơn chưa? Tôi đỡ hơn một chút rồi. Catherine trả lời đơn giản theo đúng tình trạng của mình. Dù chưa hoàn toàn hồi phục, cơn đau đầu đã nhẹ đi đáng kể so với tối qua. Mặc dù không nhớ rõ từng chi tiết, nàng vẫn nhận thức rõ trải nghiệm uống rượu Nha Đông thật sự rất tệ, chẳng những buồn nôn, chóng mặt, mà còn không đứng vững. Tất cả đều khiến nàng vô cùng khó chịu, sau lần này, sẽ không bao giờ có lần thứ hai. Dù có thể khiến người dân trên đảo phật ý, nàng cũng quyết định tránh xa loại rượu này hoàn toàn. Khôn Bua định ở lại đợi Win sao? Vậy thì cứ tự nhiên nhé. Không ạ, em không đến đợi chị Win, mà là để hỏi Khôn Phát Pha về chuyện tối qua á. Chuyện gì cơ? Là chuyện chị Win thích ai ấy. Tối qua mẹ cứ ép chị uống Nha Đông, cuối cùng làm chị say bí tỉ, hại em cả đêm không ngủ được vì đợi câu trả lời. Em thực sự rất tò mò muốn biết rốt cuộc là như thế nào. Tôi đã nói rồi, tôi không biết gì cả. Nếu chị không biết thì giúp em hỏi chị Win đi mà. Em không dám hỏi trực tiếp vì không biết rõ về chị ấy. Nhưng chị là người gần gũi với chị Win nhất, nếu chị hỏi, chị Win chắc chắn sẽ trả lời. Rốt cuộc thì chị ấy đã có ai trong lòng chưa? Tôi đã có người mình thích rồi, Bua. Câu trả lời của Ueyo khiến Bua sững lại, khuôn mặt em ấy lập tức cứng đờ. Trong khi đó, Catherine cũng hơi khựng lại, không che giấu được vẻ ngạc nhiên. Ueyo chỉ không ngờ mình lại vô tình nghe được cuộc trò chuyện có liên quan đến bản thân. Để tránh bị một người nhỏ tuổi hơn quấy rầy Catherine, khiến nàng cảm thấy khó chịu, Ueyo đã đưa ra câu trả lời rõ ràng, dứt khoát kết thúc hoàn toàn hy vọng của Bua, không để em ấy nuôi bất kỳ hy vọng nào. Dù không thể tiết lộ người mình thích, cũng không thể nói người đó là một người cao quý và thanh tao đến nhường nào, Ueyo vẫn quyết định chọn cách đơn giản nhất để khép lại câu chuyện này bằng cách rõ ràng. Ueyo không thể nói ra rằng người cô yêu thích chính là Catherine. Chị Win thật quá đáng, làm tổn thương trái tim Bua. Tôi không muốn gieo rắc hy vọng, mong Bua hiểu cho. Bua về nhà đây, từ giờ trở đi, Win tự qua nhà mà lấy cơm. Dù mẹ có bảo, em cũng tuyệt đối sẽ không mang sang nữa. Nữ sĩ quan cảnh sát trẻ nhạy bén lúc này đang dõi theo Bua vì hờn dỗi mà bỏ đi, chạy nhanh về nhà uống một ly bia Bua bóc nước ép sau má, còn nhanh hơn bất kỳ lần nào em ấy từng đến trêu chọc hay thả thính cô. Bởi vì lần này, Ueyo đã tự tay cắt đứt cây cầu nối giữa hai người, không chút lưu tình. Bầu không khí trong nhà lại trở nên yên tĩnh, nhưng đã có phần nặng nề. Nhất là khi Ueyo quay lại nhìn Catherine, vô tình bắt gặp ánh mắt xinh đẹp đang chìm trong suy tư ấy. Chúng ta ăn sáng thôi, Phát Pha, không thì cháo sẽ nguội mất. Tôi chưa muốn ăn lắm. Dù không muốn cũng nên ăn một chút để còn uống thuốc.
Phát Pha chẳng phải vừa nói vẫn còn cảm thấy hơi chóng mặt sao? Tôi có hơi chóng mặt, nhưng không còn nặng như tối qua nữa. Ăn một chút, uống thuốc vào, đảm bảo sẽ khỏe lại ngay đó. Catherine bị Wayo làm cho vui vẻ, sau đó mới chịu đi theo cô ấy, nhìn cô ấy bưng bát cháo ra bàn ăn ngoài hiên. Catherine cũng bước ra ngoài, ngồi xuống chiếc ghế tre đối diện. Do vừa mới tắm xong và thay bộ đồ sạch sẽ, cơ thể nàng cảm thấy thoải mái hơn nhiều, nhưng tâm trạng lại trở nên phức tạp. Nhất là sau khi vô tình nghe được câu trả lời của Wayo dành cho Bua, những điều nàng không muốn biết nhưng lại nghe thấy, khiến lòng nàng nặng trĩu và có chút khó xử. Tối qua, Win ra ngoài nói chuyện riêng, mới biết Phai đã truyền tin báo tiến triển mới cho Khôn Bun xong. Tình hình hiện tại thế nào rồi? Nhân chứng quan trọng bị thương và bị bắt trong trận giao tranh tại Sengzai, đã chết. Giết người diệt khẩu sao? Phát Pha nghĩ rất giống Win, bà Win cũng có cùng suy đoán như vậy, nên đã bố trí người canh gác suốt ngày đêm, đồng thời làm một cuộc thẩm vấn ngay tại bệnh viện. Nhưng nghi phạm luôn từ chối nhận tội hoặc khai ra bất cứ ai khác. Cho đến ngày xuất viện, trên đường đến trại tạm giam, hắn đã bị một nhóm tội phạm khác phục kích và thủ tiêu ngay tại chỗ. Một vị cảnh sát vì chuyện đó đã phải hy sinh. Bởi vì ở đây, tôi đã không biết tình hình bên ngoài đang ngày càng nghiêm trọng như thế nào. Người vô tội đã phải bỏ mạng vì tôi, Win, tôi muốn rời khỏi đây. Dù nơi này an toàn, nhưng tôi không thể ích kỷ đến mức để nhiều người vô tội hy sinh vì mình. Tôi không thể chỉ nghĩ cho bản thân. Giọng nói vô cùng lo lắng của Catherine, cho thấy nàng đang rất nghiêm túc khi nói về tin tức vừa nhận được. Nếu người vô tội cứ tiếp tục gục ngã vì kế hoạch của những kẻ phản loạn, và nàng một công chúa của đất nước Madeline lại không làm gì cả, nàng không thể nào chấp nhận được. Dù không có quyền can thiệp vào quốc sự, nàng cũng vẫn muốn làm điều gì đó để những người vô tội không phải bỏ mạng trong sự việc hỗn loạn này. Nếu Phát Pha không muốn chỉ nghĩ cho bản thân, vậy thì hãy nghĩ cho Win, được không? Nhưng, Win, mọi chuyện vẫn đang thực hiện theo kế hoạch, mất mát là điều không ai mong muốn, nhưng rất khó để tránh khỏi. Hôm nay có thể là người vô tội, ngày mai có thể là Win hoặc Phát Pha, không ai biết trước được. Tất cả mọi người đều đang cố gắng giúp Phát Pha trở về vị trí của mình, giành lại những gì thuộc về người. Nếu người rời khỏi đây một cách liều lĩnh, đối mặt với nguy hiểm hoặc thậm chí hy sinh, vậy thì tất cả những nỗ lực của mọi người chẳng phải đều sẽ trở nên uổng phí sao? Không có âm thanh đáp lại. Dù Phát Pha quyết định thế nào, Win đều sẽ tôn trọng. Nhưng bất kể con đường nào Phát Pha chọn, Win chỉ có một yêu cầu. Trước khi đến được điểm cuối cùng, xin hãy luôn tin tưởng Win. Wayo nói một cách chân thành, rồi mạnh dạn đặt tay lên bàn tay của công chúa Catherine, giữ chặt lấy. Điều ngạc nhiên là, Catherine không hề né tránh hành động đó. Ngược lại, nàng nhẹ nhàng đặt tay mình lên tay Wayo, giọng nói dịu dàng nhưng rất kiên định vang lên, chạm sâu vào trái tim người nghe. Tôi sẽ luôn tin tưởng Win. Làm gì thì làm nhanh lên, nếu còn bắt Henry phải chờ nữa, hắn ta sẽ đích thân đến Thái Lan xử lý chuyện này đấy. Khi đó tất cả chúng ta sẽ cùng chung số phận với Khem. Công chúa này đúng là mạng lớn, lần nào cũng trốn thoát được. Không phải mạng lớn, mà là do con danh Wayo và gia đình cô ta. Nếu không phải tụi nó xen vào, công chúa đã bị khống chế đúng như kế hoạch từ lâu rồi. Giờ này đáng lẽ chúng ta đã có một cuộc sống nhàn nhã với đống tiền hưởng thụ cả đời không hết. Chứ không phải vất vả lùng sục khắp nơi mà vẫn không tìm thấy tung tích của tụi nó. Nhưng lúc theo dõi gia đình cảnh sát đó, em chắc chắn công chúa và cô ta đang ẩn náu ở đâu đó trong tỉnh Surat Thani này. Chính xác thì tụi nó đang ở đâu? Đã nhiều ngày rồi mà vẫn chẳng thu được gì, không chút manh mối nào. Nuôi tụi bay đúng là uổng cơm mà. Tên cầm đầu băng nhóm giận dữ chửi rủa. Những ngày qua, vì bị cảnh sát truy đuổi, chúng buộc phải hành động cẩn thận hơn, nhưng vẫn thất bại. Khi đến được căn biệt thự ở Hua Hin, thì mục tiêu đã sớm tẩu thoát. Sau đó mới chuyển kế hoạch sang theo dõi gia đình Akani ở Surat Thani, nhưng cũng chẳng có bất kỳ manh mối hoặc dấu hiệu bất thường nào. Đại ca, em nghĩ chúng ta vừa tìm thấy manh mối về tụi nó rồi. Pi, mày tìm thấy cái gì? Tụi nó đang trốn ở đâu? Em vẫn chưa tìm thấy công chúa và Wayo, nhưng sau khi theo dõi Aizima mỗi ngày, em có phát hiện ra một số điểm bất thường. Hôm qua, người của ta đã đi gặp ai đó tại quán cà phê gần bến tàu. Em chắc chắn mình không nhìn nhầm người này, vì trước đây anh ta từng đi cùng Aizima. Nhưng em không rõ người còn lại là ai. Hỏi thăm những người xung quanh thì chỉ biết đó là một ngư dân sống trên hòn đảo tư nhân, nơi người ngoài không được phép bước vào. Cuối cùng cũng biết được chỗ trốn của tụi nó, thảo nào tìm mãi vẫn không thấy, hóa ra đang trốn trên đảo. Bình tĩnh đã, đại ca, hòn đảo đó không phải cứ muốn là lên được đâu, em dự định đợi thêm vài ngày nữa, chờ tên ngư dân đó quay lại bến tàu rồi theo dõi hắn, tìm ra vị trí chính xác của đảo, sau đó thanh toán tất cả một lượt. Làm tốt lắm, Pi, mau thông báo cho anh em chuẩn bị quân tiếp viện, vũ khí cũng phải trang bị đầy đủ. Lần này có đứa nào dám cản đường chúng ta, thì cả cái đảo sẽ là mồ chôn của tụi nó. Phát Pha. Wayo khẽ gọi người đang ở cùng mình trong căn nhà này. Cô chỉ rời đi một lát để vào nhà vệ sinh, vậy mà khi quay lại, căn phòng đã trống không. Một nỗi lo lập tức cuộn trào, bởi vì nó làm cô nhớ đến biểu cảm do dự và bất an của Catherine khi họ trò chuyện vào sáng nay. Liệu có phải Catherine đã quyết định rời khỏi đây mà không nói với cô lời nào không? Giấy ghi chú.
Nữ sĩ quan cảnh sát nhạy bén nhặt tờ giấy trên bàn lên, đọc dòng chữ viết bằng tiếng Anh. Công chúa Catherine để lại lời nhắn rằng nàng chỉ đi dạo quanh đây, sợ Wayo lo lắng nên mới cố ý viết lại để thông báo cho cô. Tình cảnh này khiến Wayo nhớ tới lúc họ còn ở Hua Hin, khi đó, cô đã cuống cuồng tìm kiếm đối phương ở khắp nơi. Mặc dù tờ giấy giúp Wayo yên tâm phần nào, nhưng cô vẫn không thể ngừng lo lắng về người con gái quan trọng này. Vì vậy, cô đã nhanh chóng rời khỏi căn nhà, quyết định vội vã đi tìm Catherine, không muốn để nàng khuất khỏi tầm mắt quá lâu. Phát pha. Win, sao lại biết tôi đi hướng này? Dù có 2 con đường để lựa chọn, nhưng nữ sĩ quan cảnh sát vẫn tìm đến chính xác hướng mà Catherine đang đi. Trên thực tế, vì lý do an toàn, Catherine cũng không dám đi quá xa khỏi ngôi nhà. Có lẽ vì tâm linh tương thông chăng? Trước khi ra ngoài, tôi đã để lại lời nhắn rồi, Win không cần lo đâu. Dù vậy, tôi vẫn sẽ rất lo lắng. Phát pha, tại sao lại ra ngoài? Ở đây tối lắm, sẽ rất nguy hiểm đấy. Wayo nhanh chóng đổi chủ đề, bởi câu nói lúc nãy của cô nghe có phần không phù hợp cho lắm. Làm gì có chuyện tâm linh tương thông chứ? Nếu nói đó chỉ là tình cảm đơn phương cô dành cho đối phương thì nghe còn có lý hơn. Cũng may là, Catherine không để tâm đến câu nói đó. Tôi ra ngoài ngắm sao. Vậy mà Win không để ý. Hôm nay sao đẹp thật. Wayo ngẩng đầu lên, dõi theo ánh mắt của người bên cạnh. Như thể bầu trời đêm trên hòn đảo này làm cho những vì sao thêm phần tỏa sáng rực rỡ. Có lẽ chính sự cao quý của nàng công chúa đang đứng trước mặt cô đây, càng làm cho khung cảnh trở nên huyền ảo hơn. Nhưng dù những ngôi sao có sáng đến mấy đi chăng nữa, chúng cũng không thể nào sánh bằng ánh sáng trong lòng Wayo, ánh sáng mà cô nguyện sẽ trung thành mãi mãi. Nhìn những vì sao này, khiến tôi nhớ đến quê nhà. Không biết giờ này Phụ Hoàng và Carol như thế nào rồi. Có thể họ cũng đang nhìn lên bầu trời và thấy những vì sao giống như Phát pha chăng? Ngay cả khi khoảng cách có xa đến mấy, chỉ cần nhìn lên cùng một bầu trời, nỗi nhớ nhung sẽ có thể vơi đi phần nào. Bởi vì tất cả chúng ta luôn cùng tồn tại dưới một bầu trời. Win, tôi có một câu hỏi. Là gì vậy? Liệu, Win có nói chuyện với tất cả những người phụ nữ trong đời như vậy không? Không có âm thanh đáp lại. Catherine thẳng thắn hỏi điều khiến nàng băn khoăn về Wayo. Đây là câu hỏi đã quanh quẩn trong tâm trí nàng từ sáng đến tận bây giờ. Nàng không muốn để những nghi vấn cứ mãi lơ lửng. Những ngày qua, nàng đã nhận ra bản thân vẫn chưa hiểu rõ về Wayo. Dù họ đã cùng nhau trải qua biết bao nhiêu lần sinh tử. Dù nàng rất tôn trọng Wayo và xem cô ấy như một người bạn đáng tin cậy, nhưng mối quan hệ của họ vẫn chưa đến mức gần gũi như vậy. Nếu câu hỏi này là bất lịch sự hoặc làm Win khó xử, cũng không nhất thiết phải trả lời đâu. Khoan đã, Phát pha, chờ chút đã. Nữ sĩ quan cảnh sát chợt nhận ra rằng, nếu cô cứ đứng yên và không phản ứng gì, Catherine sẽ cho rằng cô không muốn trả lời, rồi sẽ bỏ đi mất. Nhận thức được điều đó, Wayo lập tức xài bước nhanh hơn để bắt kịp Catherine, cùng bước song song với nàng. Công chúa dừng lại, quay sang nhìn cô bằng đôi mắt sâu thẳm, như thể đang cố đọc ra suy nghĩ của cô. Tại sao Phát pha lại hỏi Win điều này? Có chuyện gì sao? Tôi chỉ có chút tò mò thôi. Tò mò cũng phải có lý do chứ. Nếu không thì sao đột nhiên lại nảy ra câu hỏi đó? Có thể nói cho Win biết không? Win không giỏi đoán suy nghĩ người khác đâu. Sáng nay, Win nói với Khôn Bua rằng bản thân đã có người mình thích rồi. À, chuyện đó. Cô gái đó thật may mắn khi có một người như Win trong đời đó. Dù chỉ là bạn bè, hay là một nàng công chúa đang tạm thời được Wayo bảo vệ, Catherine vẫn thật lòng cảm kích cô ấy. Wayo không chỉ là một vị cảnh sát tài giỏi, mà còn là người sẵn sàng hy sinh bản thân để bảo vệ người khác. Cô ấy chẳng có mối liên hệ gì với Madeline, vậy mà vẫn chấp nhận đặt cả mạng sống của mình vào hiểm nguy để bảo vệ nàng. Nếu là người yêu của Wayo, chắc chắn sẽ được cô ấy che chở vô điều kiện. Cô gái đó, Phát pha sao lại nghĩ Win yêu thích phụ nữ vậy? Xin lỗi, nhưng tôi nghe điều đó từ Khôn Lada. Không có âm thanh đáp lại. Wayo không biết mình nên ngạc nhiên vì điều gì hơn là việc Catherine đã sớm biết chuyện cô yêu thích phụ nữ mà vẫn đối xử với nàng một cách tự nhiên, hay là việc Catherine biết chuyện này từ Khôn Lada. Phải chăng chính vào cái ngày đối phương nói nàng muốn phá bỏ mọi ranh giới để đến gần cô hơn? Hoặc có lẽ điều khiến cô bận tâm nhất là Catherine dường như không hề hay biết chuyện về người con gái ấy, thực ra chính là bản thân nàng. Vậy nên tôi mới mong Win hãy cẩn trọng hơn với lời nói của mình. Không chỉ với tôi, mà cả với Khôn Bua hay bất kỳ ai khác. Nếu Win đã có người trong lòng, thì hãy quan tâm đến cảm xúc của cô ấy, đừng nói những lời quá ngọt ngào với ai khác. Vì ngoài tôi ra, những người khác có thể sẽ hiểu lầm Win. Tôi nói điều này chỉ với tư cách là một người bạn. Vậy, Phát pha sẽ không hiểu lầm sao? Tôi sẽ không hiểu lầm Win. Ai nói, bây giờ Phát pha đang hiểu lầm Win đấy. Catherine nhíu mày, tỏ ra khó hiểu vì câu nói kia của Wayo. Nàng còn chưa kịp hỏi thêm thì Wayo đã cắt ngang câu chuyện, cố tình để nàng tiếp tục hoang mang. Hai người im lặng cùng nhau bước đi hướng về phía ngôi nhà nhỏ, nhưng những suy nghĩ lộn xộn vẫn quẩn quanh trong tâm trí Catherine. Cẩn thận, Phát pha. Win đã nói ban đêm rất nguy hiểm rồi mà, nếu không nhìn rõ đất đá dưới chân, sẽ vấp ngã đấy. Win không cần đỡ đâu. Một khi đã giúp, tôi sẽ giúp đến cùng. Wayo nhanh chóng nắm lấy bàn tay mềm mại của Catherine, để nàng bám vào làm điểm tựa, sau đó dìu dắt người quan trọng này, dẫn nàng trở về nhà, đảm bảo sự an toàn cho nàng. Khoảnh khắc này,
Ueyo cảm thấy như mình đang thực hiện chính lời Catherine đã thì thầm trong cơn say đêm qua, rằng tôi muốn ở lại đây mãi mãi. Phát Pha, hãy lắng nghe thật kỹ những lời Win sắp nói nhé. Win thế đó đều là sự thật. Tôi đang nghe đây. Đúng vậy, Win thừa nhận mình yêu thích phụ nữ. Win từng có bạn gái, cũng từng có người tìm hiểu và tâm sự cùng. Nhưng tất cả chỉ là quá khứ, là những ký ức thuộc về một giai đoạn nhất định và đã kết thúc rồi. Bây giờ, bên cạnh Win không có ai cả. Còn về cô gái mà Bua hiểu lầm, Win chỉ tiện miệng nói ra để tránh rắc rối, để em ấy đừng đeo bám Win cũng như để Phát Pha không cảm thấy khó chịu. Chuyện chỉ có như vậy thôi. Ueyo cũng không rõ tại sao, mỗi khi đứng trước Catherine, cô lại trở nên nhẫn nhịn đến mức này, như một con mãnh hổ sẵn sàng thu lại nanh vuốt, cúi đầu trước vị chủ nhân duy nhất. Một Ueyo vốn nổi tiếng quyết đoán, nay lại vì không muốn người quan trọng của mình hiểu lầm, mà vội vàng giải thích mọi chuyện một cách rõ ràng, rành mạch. Cô không muốn bất kỳ hiểu lầm nào làm tổn hại đến mối quan hệ đang dần hình thành giữa họ. Sao Phát Pha lại không nói gì? Như vậy Win cảm thấy rất bất an. Tôi chỉ cần nghe, không nên đưa ra ý kiến gì, vì đây là chuyện riêng của Win. Vậy Phát Pha có hiểu ý của Win không? Bây giờ, Win thật sự không có ai ở bên cả. Bởi vì tôi làm cuộc sống của Win trở nên phức tạp, nên thời gian này Win mới không có người yêu. Nhưng nếu chuyện này kết thúc, chắc chắn Win sẽ gặp được một người tốt hơn và bắt đầu một mối quan hệ mới. Không phải vậy mà. Ueyo tự hỏi, liệu Catherine có nghe lọt tai những gì cô vừa nói không? Sao lại có thể nhanh chóng nghĩ đến chuyện tìm một người khác cho cô như vậy? Phải khó khăn lắm cô mới có được khoảng thời gian độc thân để nhìn nhận lại bản thân, và đã sớm quyết tâm nghiêm túc với tình yêu. Cho đến khi gặp được một người mà cô có lẽ đã chờ đợi bằng cả cuộc đời này. Cô còn có thể tìm kiếm tình yêu ở đâu nữa, khi mà tình yêu ấy đang đứng ngay trước mặt cô, ngay lúc này. Nếu tôi có thể trở về Madeline, tôi sẽ thỉnh cầu Phụ Hoàng ban thưởng cho Win, bất cứ điều gì Win mong muốn. Win không cần bất kỳ phần thưởng nào cả, Win giúp Phát Pha, như đã nói, không phải vì mong muốn nhận lại điều gì. Nhưng đó là những gì Win xứng đáng được nhận, ít nhất thì, tôi sẽ không phải cảm thấy mắc nợ Win. Nếu điều Win muốn là một thứ không thể thực hiện được, thì sao? Win vẫn có thể thỉnh cầu chứ. Phụ Hoàng sẽ không từ chối bất kỳ yêu cầu nào từ ai đã có ân với tôi. Nếu thực sự có ngày đó, và nếu cô có đủ can đảm bất chấp mọi nguy hiểm, thậm chí đối mặt với nguy cơ bị chém đầu, để đề nghị với quốc vương rằng cô mong muốn được trở thành bạn đời của vị công chúa cao quý này. Nếu ngày đó xảy đến, có lẽ phần thưởng mà cô được nhận sẽ trở thành một hình phạt nặng nề vì lời thỉnh cầu ngông cuồng của mình. Còn Phát Pha thì sao? Tôi sao? Đã từng yêu bao giờ chưa? Nghe câu hỏi này, Catherine chỉ lắc đầu thay cho câu trả lời. Suốt những năm qua, nàng đã quá bận rộn với việc học cách gánh vác trách nhiệm hoàng gia, để san sẻ bớt gánh nặng cho phụ hoàng, hoàn toàn không có cơ hội cũng như không có thời gian để hiểu được tình yêu là gì. Dù là nghiên cứu sách vở hay học hỏi về tất cả các trách nhiệm mà một người thừa kế phải đảm nhận, nàng đều xem trọng những điều đó hơn bất cứ thứ gì. Nàng luôn khắc ghi lời phụ hoàng dạy, rằng, dù ở đâu, con cũng không được quên trách nhiệm của mình. Chính vì vậy, nàng mới có thể khẳng định bản thân chưa từng trải nghiệm thứ gọi là tình yêu, thậm chí còn chưa có cơ hội được chạm đến nó. Win cũng không ngạc nhiên lắm, tìm được một vị hoàng tử xứng đôi với công chúa, chắc chắn không dễ dàng gì. Làm sao Win biết tôi thích hoàng tử? Bởi vì trong tất cả câu chuyện cổ tích, công chúa đều ở bên hoàng tử. Nhưng ít nhất đối với tôi, không phải lúc nào cũng như vậy. Giọng nói của Catherine kiên định đến mức khiến lòng Ueyo không khỏi dâng trào cảm xúc vui sướng khó tả. Trái tim cô trở nên rối bời, tựa hồ sâu thẳm trong tâm khảm bỗng có một tia hy vọng nhỏ nhoi nhưng lại mãnh liệt trỗi dậy, một tia hy vọng không thể diễn tả chính xác bằng lời. Phát Pha đang làm gì vậy? Khi còn ở Madeline, tôi và Carol thường nằm ngắm sao. Trong cung có một phòng thiên văn, trần nhà là một tấm kính trong suốt. Đó là khoảng thời gian mà hai chị em chúng tôi có thể tạm gác lại mọi trách nhiệm và dành thời gian cho nhau. Nhưng nằm trên giường tre thế này sẽ bị đau cổ đấy. Ít nhất cũng phải có một cái gối kê dưới đầu cho thoải mái hơn chứ. Win, tôi không sao. Vậy thì Phát Pha dịch qua đây một chút đi, nằm đây này. Như vậy sẽ thoải mái hơn. Ý là bảo tôi gối đầu lên tay Win sao? Đúng vậy, Phát Pha sẽ không ngại chứ. Tôi chưa từng nghĩ đến điều đó. Không chỉ câu trả lời thể hiện ý muốn của Catherine, mà còn cả hành động của nàng mới chính là điều làm cho mọi thứ trở nên thực tế hơn. Nàng nhẹ nhàng nghiêng đầu, để trọng lượng của mình đặt lên cánh tay đang dang rộng của Ueyo, chẳng hề để tâm đến sự khác biệt thân phận của hai người. Lúc Ueyo nằm bên cạnh nàng trên chiếc giường tre, khoảnh khắc ấy dường như khiến thời gian trở nên ngưng đọng. Đêm nay, vị công chúa cao quý đang đắm chìm trong vẻ đẹp của bầu trời đêm đầy sao, như thể toàn bộ vũ trụ đang phản chiếu trong đôi mắt nàng, một đôi mắt tựa như cả thế giới của Ueyo. Cùng lúc đó, trong khoảnh khắc hai người gần kề nhau, vũ trụ phản chiếu trong mắt Ueyo chỉ còn lại hình bóng Catherine, người duy nhất chiếm trọn trái tim cô. Hai trái tim ngập tràn trong hạnh phúc. Nó mãnh liệt đến mức dù ngày mai có ra sao, dù thảm kịch được định sẵn đang dần tiến đến, họ cũng sẵn sàng đối mặt với tất cả, không một chút sợ hãi.